việc rành rành trốn kim môn, cô ra vào. Ngọc Diệp trốn kim môn, danh thơm ngoài cõi, tiếng đồn nỉ trong cung. Sông Thà ơi, thác đỏ trước gành, đông cuồng cổ tịch hữu tình danh nam. Mê danh cô bé trên ngàn nừng nẫy, đất thượng ngàn đã dây thần oai, chẳng in mặt nước gành ngay. Chẳng in ơi mặt là nước gành ngay, tranh vênh mi núi đá suối đồi bao la. Mê danh cô bé vào ra mê hầu cận, việc trong ngoài cần mẫn sớm chưa mẫu bàn coi sóc các tòa. Mẫu ban hai coi sóc các tòa, nhờ tay này cô bé thông già thêm xanh. Mê giữa giờ tí hiện hình nề bè nai, vượt muôn trùng thác cái gành con, thác rèm bắt nhịp hò khoan. Thác rèm bắt nhịp mẹ hò khoan, phố nô mi chai bút nghi lại sáng bào hàng. Mê non tu là lãng hoa mi đùng đình, đàn ngũ ấm tăng tính mi tình tang, đêm xuân mi mắc vọng giữa đàng. Đêm xuân ơi mắc vọng giữa đàng, bạn tiên hội họp khúc đàn giao ca. Mà vòng bạch ngọc tay ngà uốn khúc quạt thanh phong, áo lục xinh ghê đầy ngàn hoa quả sum xuê. Bài sai đỗ chiều lục cung, làng ân nàng ái vốn dòng sơn trang. Tinh cô hay măng trúc măng giàng, măng tre măng lứa cơm làm trà đường nghề. Ê à ơi à,
hào quang sáng tỏ lưng trời, một bầu son sắc tốt tươi rườm rà trên ngàn, lên trên ngàn năm quả nhiều hoa. Cô bé đốt đuốc vào ra sớm chiều, chiếc thổ mây lặng chịu lưng đèo. Ê hà ơi hà, thầy tiên tía na vìn cành, hai tài hai lộc hai hoa đem về, hai trăm hoa đem về tiên núng, đổ cho người trần đậu thiên thai. Ê à hơi à, qua dốc cao càng cao, dốc cao cô nại đi xuống đèo, đèo mới dừng chập trùng ơi, nại đi nên đền tiên chúa ơi, cao mới thực là đèo, ngắm nhìn xem mới xinh đẹp xinh, lý nọn ơi sao lọn ai, hoa là hoa thắm tươi, giàn hoa là hoa thắm tươi, chim oanh điêu lô lê chào đời hát khúc ca mùa xuân. Quỳnh hoa lờ dò trước không đồng nghề, phù dung nhiều điệu bông mẫu đơn nọn nà, hoa thiên lý tuổi vừa đôi tám, lụ tầm xuân đón anh lăng bàn mài, hương thơm thoang thoảng đó hoa nhài. Ê à hơi à, lấy ơn cô bé bản mường đỉnh thai, đền đông quân đức đại mà tôi ninh nhấp nhô đã mọc trước gành nhà. Nhấp nhô đã mọc trước gành nhà, riêng trong mê nầu mát xinh xinh khác thường. Mà vượn trên non du con dầu dĩ, suối gãy đàn vắng vẻ êm tai, quỳ thần phục trước gành ngài. Quỳ thần này phục trước gành ngài, bảy chim bạch hạc dâng đôi đèn nồng. Ê ha, mà dục canh tác gà rừng bao thức gọi hè về, dạo rực tiếng vẽ mưa ngâu đóm lửa lập loè. Mưa ngâu ai đóm lửa lập loè, bảy châu mê nắp mõ nó đang đi về cuối thô. Mà thuyền xuôi ngược răng buồm nè bé nai, đội ngư phường thả lưới mi răng câu, trải bao lắng lỏ mưa dầu. Ê ha, trải bao ơi lắng nghe nọ mưa dầu, hôm nay mẹ cô đã về đây thời